truy cập xác thực, hồ sơ mã hóa cấp S. Nguồn dữ liệu, hệ thống Black Vault AIST. Phân tích thực thể bắt đầu. Mọi thông tin sau đây được phân loại tuyệt mật, không dành cho đối tượng không thuộc hệ thống cấp quyền G. Dơ thinh, hồ sơ thực thể sao hỏa dị hình cấp S. Mã thực thể TG82NC. Phân loại dị hình sinh học, cấp ngụ ý cơ S5. Tầng thực tại ghi nhận I7413G. Thời điểm lần đầu xác nhận năm 1982 theo chuẩn thời tuyến I7413G. Khối xử lý Research, Experiment, Circuit, Terminate. Do thức áp dụng T06, Annihilation, N07, Void Lock. Phân khu liên không gian liên quan Helix Cradle, cho Station, Break Sanctum. Tình trạng hiện tại đóng băng vĩnh viễn tại tầng S8B, giao thức Void Lock. Tổng quan TG82NC, thường được gọi là dơ thinh, là một thực thể dị hình sinh học cấp S5 với khả năng tái cấu trúc tế bào tức thời và lây nhiễm sinh học phi tuyến tính. Thực thể này không tồn tại ở dạng cố định mà liên tục mô phỏng sinh học các vật chủ từng tiếp xúc. Qua ghi nhận, dơ thinh rơi vào trạng thái ngủ sâu khi môi trường xung quanh nó xuống dưới âm 20 độ C. Tại I7413G, thực thể này đã hồi sinh sau khi ngủ đông trong lớp băng 100.000 năm tuổi, phá hủy một căn cứ dân sự. Tổ chức AIST thuộc I7413G đã phải kích hoạt giao thức T01 Clean Sweep, tiêu diệt hoàn toàn căn cứ dân sự nói trên và mọi sinh vật sống trong phạm vi 3 km. Đặc điểm sinh học cơ bản. Dơ thinh không có hình dạng sinh học cố định, mà nó sao chép hoàn hảo mọi đặc điểm của vật chủ từng tiếp xúc. Các khả năng nổi trội bao gồm: 1. Tái cấu trúc sinh học cấp tế bào. Dơ thinh sao chép hoàn chỉnh DNA, phản xạ, trí nhớ ngắn hạn của vật chủ. Gần như không thể phân biệt ai là người, ai là dơ thinh giả dạng. Không chỉ sao chép, dơ thinh còn lưu trữ hình dạng vật lý của cơ thể vật chủ, giúp nó có thể nhanh chóng tái sắp xếp tế bào, biến đổi cơ thể thành bất kỳ hình dạng nào đã lưu trước đó. Điều này cũng đồng nghĩa với việc dơ thinh không thể tự sáng tạo một bộ phận mà nó chưa từng lưu trữ hay chưa hiểu rõ cơ chế hoạt động. Tuy nhiên, sự chồng lấn của nhiều bộ phận cơ thể khác nhau tại cùng vị trí có thể gây hiệu ứng thị giác, như thể dơ thinh tạo ra bộ phận mới, là sự kết hợp của nhiều bộ phận cơ thể khác nhau. 2. Sinh sản phân bào phi hữu tính. Mỗi tế bào của dơ thinh có thể nhân bản hoàn toàn thành cá thể mới. Một điểm đáng chú ý, mặc dù mỗi tế bào của dơ thinh mang tính độc lập cao, có thể sống sót, phản ứng và tự tái tạo, nhưng khi tụ hợp lại, chúng không hoạt động như một đám tế bào tự do cạnh tranh nhau. Thay vào đó, chúng lập tức tái cấu trúc thành một ý thức thống nhất tạm thời, đóng vai trò như một bản thể tổng hợp. Tương tự cơ chế của đàn kiến hoặc mạng lưới thần kinh, tính cách và bản năng sinh tồn của từng tế bào bị điều phối bởi ý chí hợp nhất, mà trong trường hợp này chính là bản thể dơ thinh tại thời điểm đó. Điều này cho thấy dơ thinh có một giao thức tự tổ chức sinh học cực kỳ tiên tiến, giúp ngăn chặn nội chiến tế bào hoặc sự mất đồng bộ. 3. Cảm ứng phản xạ mô. Dơ thinh nhận diện nguy cơ thông qua điện sinh học, pheromone, âm thanh hay cử chỉ, lời nói, phản xạ của sinh vật mà nó đối mặt. Một giả thuyết cho rằng, do mục tiêu sống còn của dơ thinh là xâm nhập, bắt chước và lặng lẽ lan truyền, chứ không phải tiêu diệt mọi thứ hay bộc lộ sức mạnh không cần thiết. Nên cơ chế nhận diện nguy cơ này là một chiến lược ngụy trang tối ưu, giúp dơ thinh giữ nguyên hình thái ổn định, cho dù nó là tập hợp của hàng tỷ tế bào. Việc tự phân tách hay biểu hiện biến dị sẽ khiến nó bị phát hiện. Cũng từ cơ chế nhận diện nguy hiểm, dơ thinh có thể đọc tình huống, thậm chí chết giả khi bị tấn công, sau đó phân mảnh hoặc lẩn trốn để phục hồi. Với các đặc điểm trên, sau khi giả dạng, gần như không thể phát hiện điểm khác thường giữa dơ thinh và vật chủ cũ. AIST gọi đây là trạng thái tĩnh. Trong trạng thái này, khó có công nghệ nào đơn độc có thể chắc chắn phát hiện dơ thinh. Xét nghiệm PCR có thể phát hiện DNA lạ hoặc không khớp 100% với hồ sơ gốc, nhưng chỉ thành công nếu quá trình đồng hóa tế bào chưa hoàn tất hoặc có sai sót nhỏ. Với máy ảnh hồng ngoại, thường thể hiện nhiệt độ cơ thể của dơ thinh khá tương đồng với con người. Tuy nhiên, khi rơi vào trạng thái nguy hiểm hoặc bị ép phải biến đổi, trạng thái tĩnh của dơ thinh bị phá vỡ, chuyển sang trạng thái động, khiến lớp ngụy trang bị vô hiệu. Bắt đầu trạng thái động, cơ thể vật chủ sẽ co giật dữ dội, lớp da căng phồng, nổi rõ các đường gân xanh tím dưới bề mặt. Phân tích cận cảnh cho thấy các mô mềm đang bị phá vỡ và tái cấu trúc nhanh chóng, các bó cơ và dây chằng bị kéo dài ra hoặc thu lại, tạo thành những cấu trúc sinh học mới bất thường. Ngay sau đó, các chi phụ bắt đầu mọc ra bất thường từ cơ thể vật chủ, thường là từ phần thân hoặc hai bên hông. Các chi mới này xuất hiện đột ngột, ban đầu như những khối u lớn căng mọng trước khi vỡ ra,
để lộ cấu trúc xương và cơ bắp mới hình thành bên trong. Các khớp nối được tạo ra nhanh chóng, có thể nhìn thấy rõ các bó cơ xoắn vặn quanh hệ xương mới hình thành qua lớp da bán trong suốt. Quá trình mọc răng và các cơ quan dạng miệng diễn ra theo một cách tương tự, thường xuất hiện tại những vị trí không tự nhiên như giữa ngực, bụng hoặc thậm chí dọc theo các chi vừa mới tạo thành. Những chiếc răng mới nhô ra sắc nhọn, cấu tạo không đồng nhất về kích cỡ, phân bố lộn xộn nhưng vẫn đủ khả năng kẹp chặt hoặc xé rách con mồi. Quan sát kỹ hơn cho thấy các chân răng cắm sâu vào phần cơ và xương mới phát triển, giúp tạo lực cắn cực lớn dù không có cấu tạo hàm rõ rệt. Vũ khí sinh học đặc thù của giơ thinh cũng có thể xuất hiện nhanh chóng, gồm móng vuốt, gai nhọn hoặc xúc tu. Những cấu trúc này có thể thấy mọc ra từ các đầu ngón tay, bàn tay hoặc thậm chí từ các chi mới được hình thành với tốc độ và mật độ cực nhanh. Bề mặt của các vũ khí này thường phủ đầy dịch nhầy và một số sợi gân nối lỏng lẻo, chứng minh khả năng thích ứng cao và tính linh hoạt trong chiến đấu hoặc bắt giữ con mồi. Nhìn tổng thể, hình ảnh phân tích cho thấy sự biến đổi này là kết quả của việc tái tổ chức mô sinh học ở cấp độ tế bào, khiến giơ thinh nhanh chóng thích nghi, tối đa hóa khả năng sinh tồn và tấn công hiệu quả trong mọi tình huống. Vòng đời biến dạng của giơ thinh. Giơ thinh không có giai đoạn phát triển rõ ràng như bất kỳ sinh vật nào từng được biết đến. Nhưng qua quan sát mô phỏng AI và thực nghiệm tại phòng thí nghiệm của AIST, vòng đời giơ thinh được phân thành 3 pha chính. Giai đoạn 1. Tiếp xúc sinh học. Giơ thinh sẽ tiếp cận vật chủ thông qua xúc tu, hạt bụi chứa tế bào hoặc chất dịch. Sau khi thâm nhập, tế bào của giơ thinh nhanh chóng tiếp cận và vô hiệu hóa cơ chế phản vệ của vật chủ với tế bào ngoại lai bằng loại enzyme biến tính đặc biệt. Thời gian kiểm soát dao động từ 3 đến 7 phút, nhanh hơn mọi loại ký sinh từng ghi nhận. Giai đoạn 2. Nhân bản và mô phỏng. Cơ thể vật chủ dần bị giơ thinh tiêu hóa và thay thế từng phần. Trong vòng 10 đến 15 phút, hình thái bên ngoài không có sự khác biệt so với bản gốc. Tuy nhiên, tế bào giơ thinh ở bên trong đã tách nhỏ để lây nhiễm sang mọi cơ quan nội tạng và bộ phận khác như tứ chi. Rất nhanh chóng, nạn nhân sẽ bị nuốt trọn, bị thay thế 100% tế bào gốc bằng tế bào giơ thinh. Quá trình này có thể âm thầm, không gây ra đau đớn hay thậm chí nạn nhân chưa chắc đã cảm nhận được việc bị thay thế. Trong thời gian này, giơ thinh đã có thể tiếp cận nạn nhân khác, sử dụng cơ chế tương tự và tạo ra chuỗi hóa hình vô hạn. Giai đoạn 3. Bộc lộ và thích nghi. Khi bị đe dọa hoặc lộ diện, giơ thinh sẽ từ bỏ lớp ngụy trang và tái tạo thành các dạng chiến đấu như mọc thêm xúc tu, thêm chi phụ, thậm chí tái tạo lại cơ quan của nhiều sinh vật khác nhau như móng vuốt, răng nanh tự nhiên. Dạng thức chiến đấu hoàn toàn phi chuẩn, tùy theo trí nhớ mô phỏng và cấu trúc vật chủ nó từng hấp thụ. Hiện tại, chưa phát hiện thấy giơ thinh phát triển các dạng vũ khí sinh học loại hóa học như các loại dịch thể, mùi hay pheromone. Khi đã triệt tiêu mọi mối đe dọa, giơ thinh sẽ quay trở lại hình dạng vật chủ trước đó, tìm cách hòa nhập vào cộng đồng, tiếp tục chu trình nhân bản và lan rộng của mình. Chiến thuật tấn công, tâm lý ngụy trang. 1. Tối ưu hóa lây nhiễm mà không gây cảnh giác. Giơ thinh không săn mồi như những sinh vật bản năng. Nó không gào thét, không rượt đuổi, không tạo ra sự kiện chấn động. Thay vào đó, nó chọn cách ẩn mình bằng cách sao chép chính xác một cá thể sống, từ cấu trúc DNA cho tới thói quen sinh hoạt và biểu hiện cảm xúc. Điều này cho phép giơ thinh thâm nhập sâu vào cộng đồng, lây nhiễm từ từ từng cá thể mà không đánh động bất kỳ cảnh báo sinh học hay xã hội nào. Không ai cảm thấy bị đe dọa, vì sinh vật đứng trước họ vẫn cười, vẫn nói chuyện, vẫn ôm họ như bình thường. Chiến thuật này khiến giơ thinh gần như không thể bị phát hiện cho tới khi đã lan quá rộng, khi mà sự phản kháng đã không còn hiệu quả. 2. Phá vỡ hệ miễn dịch xã hội của con người. Khác với hệ miễn dịch sinh học, con người còn có một hệ miễn dịch đặc biệt, đó là lòng tin tập thể, là sự hợp tác, chia sẻ và đồng lòng. Đó chính là thứ giúp chúng ta vượt qua thiên tai, dịch bệnh. Thế nhưng, giơ thinh không cần chiến đấu để đánh sập hệ thống này. Nó chỉ cần gieo hạt giống hoài nghi vào cộng đồng với một cái nhìn lạ, một hành vi sai lệch, một chi tiết không khớp, và rồi lòng tin rạn nứt. Từ đó, cộng đồng tự chia rẽ, người nghi người, bạn nghi bạn, các hội nhóm tan rã. Không cần xé xác ai, giơ thinh khiến cả cộng đồng tự phân rã như một khối ung thư xã hội, vô hiệu hóa khả năng liên kết cộng đồng, giúp nó dễ dàng đồng hóa các nhóm nhỏ hơn. 3. Biến phản ứng tâm lý của con người thành vũ khí. Con người, khi bị đặt trong trạng thái căng thẳng cực độ và nghi ngờ lẫn nhau, thường có xu hướng phản ứng phi lý và tự hủy. Trong môi trường có giơ thinh, điều này xảy ra liên tục, các nhóm tự chia phe phái, giết lầm người vô tội, hoặc tự tay thiêu hủy chính mình vì không thể phân biệt đâu là người thật nữa. Đáng sợ ở đây không phải là giơ thinh tấn công, mà nó biến chính cảm xúc và phản xạ của con người thành công cụ để diệt chính họ. Nói cách khác, giơ thinh không cần ra tay, vì nỗi sợ đã làm việc thay nó.
Dơ Thinh không chỉ sao chép da thịt mà còn tái hiện trí tuệ xã hội của con người. Nó hiểu ngôn ngữ, quan sát cảm xúc, phản hồi các tình huống xã hội như một người thật. Chính vì vậy, Dơ Thinh có thể hành xử như một nhà tâm lý học, đọc được động thái, phản xạ và ngôn ngữ cơ thể của những người xung quanh, từ đó ứng phó với phương thức thích hợp. Bạn có thể cố chứng minh người thân thiết nhất với bạn là Dơ Thinh vì bạn biết điều đó, thế nhưng hệ quả có thể là sự xa lánh của xã hội bởi ai cũng nghĩ bạn đã phát điên. Liệu trong một thế giới không có ai để tin tưởng, không dám chắc ai là con người thật sự, bạn có thể tồn tại? Càng thông minh, bạn càng dễ rơi vào bẫy của Dơ Thinh, vì chính suy nghĩ sắc bén sẽ khiến bạn nghi ngờ tất cả, kể cả bản thân mình. Hệ phòng vệ sinh học. Dơ Thinh không có máu hay hệ tuần hoàn cố định. Thay vào đó là dịch sống nhớt giàu enzyme tái tổ hợp, có khả năng hấp thụ nhiệt, làm đông mô đối phương hoặc phân tách mô khỏi tác nhân gây hại. Dơ Thinh không có khung xương để đỡ lấy cơ thể, nó cũng không có cơ quan nội tạng trọng yếu để có thể bị thương tổn đến mức nguy hiểm tính mạng như con người. Do đó, các đòn đánh mang tính chất vật lý gần như vô hiệu đối với sinh vật này. Điểm yếu lớn nhất của Dơ Thinh là lửa, bởi nhiệt độ cao sẽ phá hủy tế bào của Dơ Thinh, khiến nó đau đớn và rối loạn chức năng ngụy trang. Tuy nhiên, kể cả khi bị thiêu đốt, Dơ Thinh vẫn có thể phản ứng bằng cách đẩy mô phụ ra ngoài, như một cơ chế tự chặt chi để sinh tồn. Một số mẫu mô Dơ Thinh bị đốt đến 1200 độ C vẫn tái tổ hợp lại được sau 48 giờ trong môi trường dung dịch muối bão hòa. Ngoài nhiệt độ, các loại dung dịch có tính ăn mòn cao như axit cũng mang lại hiệu quả tương tự. Về mặt sinh học, Dơ Thinh không có ưu thế rõ rệt trong các cuộc đối đầu trực tiếp. Khi bị phát hiện, nó biến dạng dị hình, phải chiến đấu bằng xúc tu, cơ bắp hoặc cơ thể tổng hợp. Sự biến dạng này có thể mang lại yếu tố gây kinh hãi thị giác và bất ngờ ban đầu, nhưng trong trạng thái đó, nó dễ bị thiêu hủy bằng lửa. Tốc độ di chuyển bị hạn chế, không thể nhanh chóng lẩn trốn tại các vị trí chật hẹp. Lớp ngụy trang bị phá vỡ hoàn toàn, khiến hành vi của Dơ Thinh trở nên dễ đoán hơn, làm giảm nguy cơ bất ngờ trong tấn công. Có thể nói, Dơ Thinh sẽ thất bại nếu con người giữ được sự đoàn kết và kiểm soát được hoài nghi nội bộ. Nguồn gốc và giao thức áp dụng. Câu hỏi về bản chất thật sự của Dơ Thinh, liệu nó là một sinh vật bản địa tiến hóa từ môi trường khắc nghiệt ngoài hành tinh, hay là một vũ khí sinh học ngoài kiểm soát, vẫn là một trong những tranh luận quan trọng nhất liên quan đến thực thể này. Phân tích hệ thống các đặc điểm sinh học, hành vi và cấu trúc tồn tại của Dơ Thinh cho thấy nhiều khả năng nó là sản phẩm tiến hóa tự nhiên từ một hệ sinh quyền phi chuẩn. Cụ thể, các đặc tính như khả năng tồn tại trong điều kiện đóng băng sâu, cấu trúc mô mềm tái tổ hợp không phụ thuộc xương sống, phản ứng tự vệ linh hoạt theo tình huống, mô phỏng sinh học lẫn hành vi đều gợi ý một quá trình tiến hóa để thích nghi với môi trường có bức xạ cao, tài nguyên bất ổn và không gian sinh học không cố định. Ngược lại, lập luận cho rằng Dơ Thinh là một vũ khí sinh học cũng không phải không có cơ sở. Tính chất lây nhiễm âm thầm, khả năng phá hủy cấu trúc xã hội bằng sự hoài nghi, khả năng xâm nhập mà không cần dùng vũ lực, tất cả đều tương đồng với đặc điểm của một loại vũ khí chiến lược cấp sinh học tâm lý. Tuy nhiên, điểm bất thường ở chỗ, Dơ Thinh không sở hữu bất kỳ cơ chế kiểm soát, giới hạn hành vi, hay chỉ thị nhận dạng mục tiêu nào, điều vốn là tối quan trọng trong mọi hệ thống vũ khí sinh học do trí tuệ thiết kế. Trong trường hợp được thiết kế, có khả năng đây là vũ khí cổ đại đã mất đi cơ chế kiểm soát ban đầu. Việc thiếu các biện pháp hủy diệt nội tại, không giới hạn phạm vi tác động, cũng như khả năng biến hóa vượt ngoài tầm dự đoán, khiến giả thuyết vũ khí trở nên ít thuyết phục hơn. Dựa trên tổng hợp từ nhiều hướng tiếp cận, nhóm nghiên cứu của AIST tại Zone Sigma đi đến đánh giá, Dơ Thinh có xác suất cao là một thực thể bản địa, tiến hóa tự nhiên theo hướng dị hình hóa sinh học, với đặc điểm sinh tồn dựa trên khả năng mô phỏng và đồng hóa sinh học. Thế nhưng, khả năng phá hủy tâm lý xã hội của nó mạnh đến mức khiến nó vượt xa ranh giới của một sinh vật thông thường, trở thành bài kiểm tra sống còn cho bản chất của trí tuệ mang tư duy phân loại. Kết luận chính thức của khối research, ước tính 65% khả năng Dơ Thinh là sản phẩm tiến hóa tự nhiên. 35% khả năng là vũ khí sinh học đã thất thoát khỏi sự kiểm soát hoặc bị lạc vào tầng thực tại hiện tại. Trong cả hai kịch bản, mức độ nguy hiểm đều nằm ở cấp S5 trở lên và yêu cầu giao thức phong tỏa dài hạn. Một giả thuyết mang tính triết học hơn được đưa ra, Dơ Thinh không phải là tai họa ngẫu nhiên, mà là một dạng cơ chế cân bằng hệ sinh học ở cấp vũ trụ. Khi một loài trở nên quá đông, quá tự mãn hoặc gây mất cân bằng hành tinh, Dơ Thinh sẽ thức dậy để reset mọi thứ về ban đầu. Điều này tương tự cách cháy rừng tái tạo rừng non hoặc virus kiểm soát quần thể động vật, Dơ Thinh có thể là thứ được thiết kế để phá hủy hệ sinh quyền đã mất cân bằng. Nhưng do không phân biệt ai đúng, ai sai, nên nó trở thành kẻ diệt chủng mù lòa. Tổ chức AIST đã từng buộc phải sử dụng giao thức T01 Clean Sweep để phong tỏa toàn bộ vùng bị lây nhiễm. Tuy nhiên,
Sau khi thu hồi được một phần mô sống, AIST đã phải chuyển sang áp dụng N07, Void Lock, đóng băng vĩnh viễn thực thể trong không thời gian tầng S8B. Đề xuất của các khối. Ý kiến của R5, khối Research. Zertin là một dị thể sinh học phi chuẩn, có khả năng mô phỏng hoàn hảo cấu trúc di truyền, hành vi và nhận thức con người. Tính chất này khiến việc nghiên cứu trong môi trường mở là bất khả thi. Mọi thông tin thu được đều phải thông qua mô bị phong tỏa hoặc môi trường cách ly tuyệt đối. Do thức khuyến nghị. N07, Void Lock, đã áp dụng, đảm bảo ngưng tụ sinh học ở cấp không thời gian. S05, Time Loop Cell, đề xuất thử nghiệm, sử dụng mô cấp tế bào trong buồng lặp thời gian để truy xuất thông tin phản ứng sinh học mà không kích hoạt quá trình phát triển hoặc nhân bản ngoài kiểm soát. Kết luận, không nên nghiên cứu trực tiếp mô sống ngoài vùng thời gian phong tỏa. Nghiên cứu chỉ nên thực hiện trên bản sao thông tin gen, không sử dụng mô gốc. Ý kiến của R5, khối Experiment. Mọi thử nghiệm thâm nhập thần kinh hoặc tác động enzyme đều bị vô hiệu hóa sau 3 đến 7 phút. Các nỗ lực tạo môi trường kiểm soát hành vi đều thất bại do thực thể điều chỉnh phản ứng theo từng cá nhân. Việc Thinh có thể mô phỏng không chỉ cấu trúc sinh học mà cả tâm lý khiến các kết quả kiểm tra trở nên vô nghĩa. Do thức đã áp dụng và đề xuất. T01, Clean Sweep, đã áp dụng tại căn cứ đầu tiên. N04, Stasis Core, đề xuất cho mô trích xuất nhỏ. N03, Neurolock, không khả thi với thể toàn vẹn nhưng có thể thử trên phân mô. Kết luận, không nên thử nghiệm sinh học hoặc tâm lý trên thể sống của Zertin. Tối ưu hóa việc dùng AI mô phỏng hành vi từ dữ liệu gián tiếp. Ý kiến của R5, khối Circle. Không có cấu trúc giam giữ vật lý nào đảm bảo 100% phong tỏa nếu Zertin đang trong trạng thái tĩnh. Acid enzyme, phân tử phản ứng sinh học và khả năng cảm ứng pheromone giúp nó phá vỡ cả những rào chắn thông thường và neo thực tại. Do thức đã áp dụng và đề xuất. S03, Biolock Containment, đề xuất tăng cường lớp cách ly tại tầng S8B. N07, Void Lock, đã áp dụng, biện pháp duy nhất đạt hiệu quả dài hạn. Kết luận, không khuyến khích giữ thể sống hoặc bán sống tại bất kỳ phân khu vật lý nào ngoài tầng được phong tỏa không thời gian. Mọi giam giữ đều phải ở cấp tầng ẩn định. Ý kiến của R5, khối Terminate. Zertin không có điểm yếu cấu trúc như tim, não hay xương sống để nhắm đến tiêu diệt. Chỉ có lửa và phân rã sinh học toàn phần mới đủ làm gián đoạn hoạt động. Tuy nhiên, thực thể có khả năng chặt chi tự vệ, khiến việc tiêu trừ hoàn toàn trở nên khó khăn. Do thức đã áp dụng và đề xuất. T06, Annihilation, được đánh giá là cần thiết nếu có dấu hiệu lan tầng. T01, Clean Sweep, đã dùng tại I741-3G, hiệu quả cao trong giai đoạn đầu. T07, Omega Annihilation, chỉ nên cân nhắc nếu thực thể thoát khỏi tầng S8B và lan sang các tầng sở hữu cấu trúc xã hội mở. Kết luận, việc duy trì thể sống hoặc cho phép mô hoạt động là nguy cơ cấp S5, S6. Mọi hành vi thoát ly khỏi tầng S8B sẽ được xem là kích hoạt giao thức T06 lập tức. Kết luận tổng hợp của R5 liên khối. Zertin không thể phân biệt bằng các phương pháp đơn lẻ. Tính chất biến hình, mô phỏng hành vi và thao túng xã hội khiến nó vừa là một thực thể sinh học vừa là một dị thể tâm lý chiến. Mọi nỗ lực kiểm soát đều thất bại ở giai đoạn cuối nếu cộng đồng mất lòng tin, do đó, yếu tố xã hội là vũ khí nguy hiểm nhất của nó. Tình trạng đóng băng tại tầng S8B thông qua Void Lock, N07 hiện là giải pháp duy nhất khả thi. Đề xuất duy trì phong tỏa vô thời hạn. Dữ liệu trình bày trong video thuộc hệ thống giả lập sáng tạo. Mọi thực thể, sự kiện hoặc tổ chức nêu trên, dù dựa trên tài liệu văn hóa đại chúng, đều được tái cấu trúc theo logic riêng của IST. Kênh không sở hữu quyền khai thác thương mại đối với các tác phẩm gốc. Mọi nội dung chỉ mang mục đích sáng tạo, phân tích và chia sẻ cộng đồng, không vi phạm hoặc đại diện cho bất kỳ tổ chức nào trong thế giới thực.